Ok, xin chào tất cả các bạn, lại là con mèo biết hát nữa đây nha. Thì con mèo biết hát nè, có một bản nhạc cũng rất là lâu thời 89 gì đó luôn, tức là bài Sao Anh Ra Đi. Mà các bạn cùng lắng nghe với tiếng hát con mèo, mình sẽ cô qua lại luôn đó.